ban tổ chức trân trọng kính mời và kính mời Phi Vương Anh Kiên Giang tổ chức hội chợ triển lãm thương mại năm 2016 tại trung tâm văn hóa thị trấn Thời Trang Chí hội chợ từ đêm 3 tháng 1 đến hết ngày 11 tháng 1. Hội chợ lần này có trên 80 gian hàng trong được 10 tham gia. Hội chợ không bán giấy và tặng chào không tự do hay riêng có Phi Vương Anh Kiên Giang tổ chức hội chợ triển lãm thương mại năm 2016 tại trung tâm văn hóa thị trấn và đặc biệt hơn chúng tôi xin cảm ơn quý vị khán giả quý bà con thân yêu đã đến tham gia chương trình giải trí chương trình hội chợ lần này hội chợ đầu năm. Một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn và nhân dịp năm mới Phương Anh Kiên Giang cũng xin kính chúc quý vị khán giả quý bà con một năm mới nhiều sức khỏe, an khang thịnh vượng và là bạn tài. Cho bây giờ cho mọi người show cho từ đầu tiên xin được phép bắt đầu. Và